Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của Tần Ấn Vương tọa, khi thức tỉnh tư chất thần quyến giả, Thải Nhi đã đạt được truyền thừa sức mạnh của tử thần. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Sau khi đột phá Thải Nhi sẽ ra sao? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Khi ấy, sa ma đoàn của Long Hạo Thần đến địa phận ma tộc làm nhiệm vụ thì đã bị ma thần hoàng phát hiện ra hơi thở của Austin Griffin. Bởi thế, y đã cho người tìm kiếm khắp các ngóc ngách trên lãnh địa của mình. Lúc bấy giờ, A Bảo cũng được phái đi dò la tin tức của thần Thiên Chu, đồng thời quét sạch tất cả sa ma đoàn của nhân loại dám xông vào địa phận của bổn tộc. Trớ trêu thay, A Bảo và đám Long Hạo Thần đã chạm mặt nhau, song phương gặp lại có tránh khỏi hiểm khích. Không nói nhiều lời vô ích, đã liền lao vào nhau chiến đấu. Thế nhưng, cũng vào chính tình thế ngàn cân treo sợi tóc ấy, Thải Nhi đã thức tỉnh năng lực thần quyến giả của mình, khiến kế hoạch an toàn rút lui của cả đám hoàn toàn bị phá hỏng. Lần trước, cảm nhận bú kích luân hồi kiếm khiến Thải Nhi rơi vào trạng thái gần với thức tỉnh. Chỉ là lúc ấy trên chính trường phải mau chóng rời đi, cho nên Long Hạo Thần mới sử dụng giai điệu vĩnh hằng truyền tống Thải Nhi vào đó. Việc này làm gián đoạn Thải Nhi lĩnh ngộ, tuy chỉ là ảnh hưởng chút xíu nhưng cũng đã áp chế nàng thức tỉnh. Bởi vậy, sau khi Thải Nhi bế quan thanh tỉnh lại, vẫn không thể tiến vào trạng thái thức tỉnh đặc biệt. Thức tỉnh thể chất thần quyến giả tuyệt không phải nỗ lực là có thể làm được. Sau này, nàng luôn bế quan định đột phá ranh giới này nhưng rốt cuộc vẫn không thể thành công. Long Hạo Thần phán đoán rất chính xác, Thải Nhi là truyền nhân luân hồi kiếm, thể chất thần quyến giả của nàng là truyền thừa tử thần, cho nên chỉ có trên chiến trường mới là nơi thức tỉnh tốt nhất. Vốn Thải Nhi không thức tỉnh nhanh như vậy, nhưng lần này đối mặt 6 tổ trừ liệt ma mạnh mẽ bao vây, cục diện càng nguy hiểm thì chiến ý trong lòng Thải Nhi càng tăng lên. Rốt cuộc khi lấy ra luân hồi kiếm đã xúc động ranh giới thức tỉnh, chém ra một kiếm kia lấy mạng 4 trừ liệt ma cấp 7 khi mới chỉ cấp 6. Hơn nữa, sau khi khống chế Nguyệt Dạ, nàng đã tiến nhập trạng thái thức tỉnh, cả người mất đi ý thức, rơi vào dao động hơi thở đặc biệt. Lúc Long Hạo Thần thức tỉnh thì rất là phiền phức. Lần này, Thải Nhi thức tỉnh thì càng không hợp thời điểm. Cả đoàn còn đang trong bầy địch, Long Hạo Thần lại bị trọng thương. Lúc này, hắn cũng không thể di chuyển Thải Nhi vào tháp vĩnh hằng. Long Hạo Thần từng trải qua thức tỉnh nên hắn mới càng hiểu rõ. Lúc này di chuyển nàng rất có thể tạo thành hậu quả không lường được. Hắn truyền thừa qua Minh Nữ Thần chính là thần lục hòa bình cường đại chính nghĩa. Thể chất luân hồi của Thải Nhi thì không biết bá đạo hơn bao nhiêu. Một khi xuất hiện phản vệ, như vậy rất có thể sẽ nguy hiểm đến sinh mệnh của nàng. Cũng may có Nguyệt Dạ làm con tin nên A Bảo không dám manh động. Sau khi Long Hạo Thần truyền tống Nguyệt Dạ vào tháp vĩnh hằng thì A Bảo lập tức ngây ngẩn. Hiển nhiên y không nghĩ tới sẽ có kết quả này. Nguyệt Dạ bị Long Hạo Thần truyền tống rời đi, y không thể đánh cược sinh mạng Nguyệt Dạ khi kẻ địch có rất nhiều cường giả như vậy. Bởi thế, theo lời Long Hạo Thần nói, y chỉ có thể chờ Thải Nhi tỉnh lại sau khi bị phản vệ. Sau 4 tiếng trôi qua, Thải Nhi quả nhiên biến đổi, động tác vẫn giữ nguyên như cũ, nhưng lúc này trên người nàng bao trùm một tầng sáng xám. Sắc mặt Long Hạo Thần và A Bảo đều biến đổi, bởi vì hai người giật mình phát hiện tầng tinh thể dán trên người Thải Nhi lại là sát khí thực chất. Cũng trong chớp mắt này, bỗng nhiên sát ý ngập trời phóng lên cao, màu xám nồng đậm hóa thành thanh kiếm xuất hiện giữa trời. Sát khí xé rách không gian, lực kéo to lớn và sát khí khủng bố khiến tất cả mọi người kinh hãi. Trên trán Thải Nhi, phù văn lợi hái xám dần hiện ra. Thế vậy, A Bảo biết bản thân đã bị lừa, cái gì mà bị phản vệ, đây rõ ràng là thức tỉnh thần quyến giả. Giây phút này, A Bảo hiện ra sự quyết đoán của thái tử ma tộc, y lập tức sai người xông lên. Một thần quyến giả như Long Hạo Thần đã là kẻ địch lớn trong tương lai ma tộc. Một khi bên cạnh hắn xuất hiện thêm đồng bạ thần quyến giả, vậy thì họ thậm chí có khả năng đảo điên sự thống trị của ma tộc. Chiến đấu lần nữa diễn ra, thời khắc thức tỉnh cuối cùng, tuy Thải Nhi đã hấp thu tất cả truyền thừa, nhưng rốt cuộc chưa hoàn thành dung hợp đã bị cưỡng bức tiến vào tháp vĩnh hằng. Điều này cũng khiến nàng gặp phải sự cố lớn, quá trình thức tỉnh tinh thần xảy ra vấn đề khiến đầu óc bị kích thích. Bởi vậy, sau khi tỉnh lại, Thải Nhi đã bị mất trí nhớ tạm thời. Ngay cả Long Hạo Thần ở trước mắt nàng cũng không nhận ra mà lập tức phát động công kích về phía mọi người. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn!